Váy của mình á, cái váy của mình. Hai bánh pizza. Pizza gì? Không thì đi bỏ cho em mày. Pizza gì? Pizza nửa bên cá hồi. Nửa bên này là cá hồi nè, Nửa bên là nửa bên này là gà nè. Mặt Việt, nhà hàng người Nhật. Cái này là Mà thực ra là món Ý không được. Là món Ý. À, 300 á. Tầm đó. Cũng gần. Có cơm Ý nữa mình. cái là 300. Có thịt nguội nè. Pizza thịt nguội. Cá hồi Ngon á. Có pizza hải sản luôn nè. Hải sản sốt cà chua cay với phô mai.